cho bằng anh. Anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hương hoa tình yêu thắm nồng con tim thân thơ. Trong giấc mơ thơm nồng gọi ông bướm lai hòa nhang, bao đau thương cô lụy trần gian anh gom vào mây. Bao gian chuyên đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi, biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh. Đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng nàn, bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Tiếng lá xe chào thua nói gì đổ mô đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh ngắm tay diều đi. Trần gian anh gom vào mây, bao gian chân đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh, đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng ngàn, bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Tiếng lá xe chào thua nói gì đổ mô đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi.
cụ không, các bà, cô dì chú bác, bên nội bên ngoại, con gái. Hôm nay là cũng được sự ủy quyền của các cụ trên nhà, là sự ủy quyền của con trai nhà chúng ta, của chúng tôi, và của cha chúng tôi. Nói chung là gồm tất cả các cô dì chú bác bên nội bên ngoại cùng với một số thanh niên đã kính lễ lên cho hiền gái, bây giờ để sự thụ nhận để thắp hương kính cáo tổ tiên, sau nữa là để cho cái việc trong năm hạnh phúc của hai cháu nó được thành công tốt đẹp. Cho
cháu Linh để lên nhà cha. Thứ tư ạ, đàng hoàng ạ. Miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thiền đã sang sông đậu bến uyên ương đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay Hôm nay cũng là ngày lành rất là đẹp.
Dĩ nhiên ở Bình Cương, hôm nay ông bà Lý Toàn và Quang Nhung chọn ngày lành tháng tốt tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi được ủy quyền của họ nhà gái cùng toàn thể cô dì chú bác và anh em bạn bè sang đây. Tôi phép tôi đại diện gia đình họ gái giao cháu Linh từ nay coi như thế là trở về làm dâu con của gia đình họ nhà trai. Thế cháu Linh thì cũng còn rất là ít tuổi, sự va chạm trường đời thì còn ít. Rất mong là gia đình các cụ, các bà họ nhà trai có thêm một lần nữa. Tôi không biết nói gì, xin kính chúc lên các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể hai gia đình có một sức khỏe tốt là hạnh phúc. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, hai hỏi các chùa, hôm nay hai gia đình đã chọn một ngày làm tháng tốt để tổ chức một lễ đón dâu lấy nàng cho hai cháu. Thì đoàn của nhà gái, chúng tôi là đoàn nhà trai xuống cùng với đoàn nhà gái cũng đưa cháu lên đây, là đoàn nhà gái cũng trao cháu cho các cụ bên nội bên ngoại của họ nhà trai và trao con cho ông bà Lý Toàn. Một lần nữa xin kính chúc các cụ hai họ luôn luôn mạnh khỏe, an khang hạnh phúc. Trên môi em trao anh những khúc ca, từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh, mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên. Lòng như anh cho em buồn lại ướt hoen đôi bờ mi này, một khi đã hứa xin anh đừng quên rằng từ nay chỉ có mỗi riêng mình em, đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha, lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh, nguyện trên môi em trao anh những khúc ca, từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh, mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên. À, cái sửa đây là cái
cứ sờ đi, sửa đi. Phúc trăm năm của các cháu, giờ xin các cụ công các bà
không gian lễ tổ tâm nhỏ loan thắp hương kính cáo gia tiên kính cáo các cô hạnh phúc trăm năm của hai cháu được thành công tốt đẹp. Qua lời ý kiến của bạn nhà trai, hôm nay nhà trai tôi đại diện nhà gái xin nhận và xin chân thành cảm ơn sự chuẩn bị chú đáo của gia đình nhà trai. Rồi, con mời ông già nhìn lên cháu nào. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nam đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chúc chàng tình xuân đậm đà. Nên duyên vợ chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp nàng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường sang nhà mang tim phao vui, theo kiểu hoa có đôi phù dễ. Còn trong đời bạn bè dăm bên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ quan xa chắc không được mời, đường chìm trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đưa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân muốn ngàn em lo gì người xa. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diều dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Đây là cái này.
chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Kính thưa quý vị, kính thưa toàn thể quý vị đại biểu khách quý trân trọng và kính mến, và ngày hôm nay là một ngày thiên thời địa lợi, mùng 1 tháng 4 2021, tức ngày 20 tháng 2 năm Tân Sửu, tình yêu của Thùy Linh và Văn Tuấn được gia tộc họ gái, gia tộc họ nhà trai đẹp ý đồng lòng, được chính quyền địa phương sở tại nhất trí hoan nghênh, và cũng như gia đình ông Quảng, bà Nhung, chủ hôn của họ nhà gái, cùng với gia đình ông Toàn, bà Lý, chủ hôn của họ nhà trai, long trọng tổ chức đại lễ cho hai con của mình, đôi bạn trẻ Thùy Linh và Văn Tuấn. Và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng hướng vào trong nhà và đến những lời phát biểu của đại diện quan viên họ nhà trai, đại biểu đại diện quan viên họ nhà gái, cũng như nghi lễ cơ trầu để xin dâu của họ nhà trai trong buổi chiều ngày hôm nay. Vâng, xin mời chú giải Văn Tuấn chúng ta cùng di chuyển vào trong nhà. Xin mời. Kính thưa các cô, các ông, các bà, cô dì, chú bác, cùng với tất cả thanh niên nam nữ của họ nhà gái, qua quá trình hai cháu tìm hiểu đến hôm nay đã được sự đồng ý của các cụ hai họ và sự vun vén của hai bên gia đình, cùng với sự nhất trí của các cấp chính quyền, hai gia đình đã chọn một cái ngày lành tháng tốt, ngày tốt, giờ tốt để tổ chức một cái lễ thành hôn cho hai cháu. Hôm nay đoàn nhà trai chúng tôi gồm cô dì chú bác nội ngoại hai bên, cùng với một số thanh niên nam nữ có một cơ trầu để dâng lên để các cụ nhà gái kính cáo tổ tiên, và để cho phép họ nhà trai chúng tôi xin được phép đón cháu dâu. Và bây giờ cũng để xin phép họ nhà gái là nhận được bắt đầu được. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông các bà, cùng toàn thể quý khách hai họ, qua quá trình tìm hiểu và sự nhất trí của hai gia đình và hai chính quyền địa phương, hôm nay gia đình họ nhà trai, họ nhà gái chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi đại diện gia đình họ nhà gái xin trước hết cảm ơn sự chuẩn bị chu đáo của gia đình họ nhà trai, và tôi cũng xin nhận cây trầu đón dâu của họ nhà gái, đồng thời cho phép gia đình họ nhà gái trai đón cháu Linh về để làm lễ thành hôn cho các cháu. Và cháu Tuấn kể từ giờ phút này là con rể của anh chị Nhung Quang và của gia đình họ nhà chúng tôi. Cuối cùng tôi xin mời
gia đình, mọi nhà trai ăn trầu uống nước, mừng hạnh phúc cho hai cháu. Tôi xin kính chúc hai họ luôn có một sức khỏe dồi dào và hạnh phúc. Xin hãy kết. Anh xin đưa em về, về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng treo cốt trên cao, ánh sao chưng mùa ngọn nến. Lập lòe đón đón hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Xin kính chúc các cô, các ông, các bà, hai họ luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc. Kính thưa các cô, kính thưa toàn thể hai họ, qua sự
của họ nhà trai, tôi đại diện ra họ nhà gái xin cảm ơn về nhà trai là hết tình và tình cảm đối với gia đình họ nhà gái tôi, kính mong coi như là khi về vạn sự ra xe như là về nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
giao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ trao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ. Các cụ kính thưa các ông các bà, kính thưa toàn thể quan khách hai họ, qua quá trình tìm hiểu của hai cháu được sự nhất trí của hai gia đình và hai chính quyền địa phương, hôm nay anh chị Lý Toàn và Nhung Quang và hai gia đình họ nhà trai họ nhà gái tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi được đại diện gia đình họ nhà gái đưa cháu Linh về bên họ nhà trai để được làm dâu là của anh chị Lý Toàn và làm con làm cháu của bên họ nhà trai. Tôi không biết nói gì để xin cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình của gia đình họ nhà trai. Cuối cùng xin chúc toàn thể quan quý khách hai họ luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin mến, vừa rồi chúng ta đã được lắng nghe lời phát biểu giao dâu đầy ý của bác trưởng đoàn qua bên họ nhà gái. Và ngay sau đây ban tổ chức trân trọng giới thiệu và kính mời lời phát biểu được nhận dâu của bác trưởng đoàn qua bên họ nhà trai. Trân trọng kính mời bác. Các cụ, công, các bà, cô, dì, chú, bác bên đầu, bên ngoài cùng toàn thanh niên, nam, nữ hai họ. Hôm nay vừa qua đoàn trưởng của họ nhà gái đã trao mà cháu dâu cho các cụ và trao con cho vợ chồng ông Lý Toàn, vợ chồng Lý Toàn. Tôi thay mặt cho họ nhà trai xin công nhận và cũng xin chân thành cảm ơn với các sự, các cụ, ông, các bà, các cô dì chú bác của họ nhà gái đã đưa cháu lên đây và giao cho họ nhà chúng tôi. Một lần nữa tôi xin thay mặt cho họ nhà trai xin kính chúc các cụ, ông, các bà, hai họ luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Thank you.
tiệc tươi mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người kết trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Kính thưa quan viên Ai Họ, tôi xin thay mặt cho gia đình nhà trai có đôi lời cảm ơn trân trọng nhất đến các ông, các bà, các anh, các chị cùng toàn thể Hai Họ đã có lòng tới đây dự lễ thành hôn của hai cháu chúng tôi. Gia đình chúng tôi rất là sung sướng được đón cháu Ninh về làm dâu con trong gia đình. Chúng tôi xin hứa sẽ bảo ban cháu, giúp đỡ và tạo mọi điều kiện cho cuộc sống thật hòa thuận và ấm êm sau này. Và tôi cũng có lời xin nhắn gửi tới họ nhà gái, các ông, các bà, cô, dì, chú bác, giúp đỡ và bảo ban cháu rể mới. Cuối cùng tôi xin chúc quan viên Hai Họ luôn luôn mạnh khỏe và gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt và nhiệt tình của gia đình họ nhà trai. Cuối cùng tôi xin chúc toàn thể gia đình họ nhà trai luôn có một sức khỏe dồi dào và hạnh phúc. Tôi xin chuyển lời cảm ơn của toàn bà quản lý tới các cụ, các ông, các bà, quý vị quan khách quý, các bạn trẻ thanh niên nam nữ đi du xuân.
trăng thơ.